Chào mừng bạn đến với vương quốc của những ẩn số. Hãy tưởng tượng, một đại tiệc hoàng gia sắp diễn ra với sự góp mặt của đúng 1.000 chai rượu thượng hạng nhất. Thế nhưng trong bóng tối của cung điện, một âm mưu kinh hoàng đã được thực thi. Đó là một chai duy nhất trong số 1.000 chai rượu này đã bị tẩm một loại độc dược không màu, không mùi. Chỉ cần một nhấp môi nhỏ, thuốc độc sẽ ngấm vào huyết quản và tước đi sinh mạng của kẻ nếm thử sau đúng 24 giờ đồng hồ. Nhà vua chỉ có trong tay 10 con chuột thử nghiệm, và bữa tiệc thì đã cận kề. Một bài toán sinh tử thực sự được đặt ra. Làm sao có thể định danh chính xác chai rượu độc nằm giữa một rừng chai rượu bình thường kia, chỉ trong một lần thử duy nhất? Áp lực thời gian, sự hữu hạn của nguồn lực và cái chết đang cận kề. Câu trả lời không nằm ở sự may mắn, mà nằm ở một quyền năng toán học vẫn đang âm thầm vận hành thế giới số hàng ngày. Đó là hệ nhị phân. Hãy cùng tôi giải mã bài toán kinh điển này dưới góc nhìn của một kỹ sư kiến trúc hệ thống nha. Quy luật của trò chơi tử thần này vô cùng khắc nghiệt. Khách mời sẽ đến dự tiệc vào đúng giờ này ngày mai. Nghĩa là nhà vua chỉ có chính xác 24 giờ đồng hồ để tìm ra sự thật. Nhưng chớ trêu thay, loại độc dược này lại có thời gian ủ bệnh cũng vừa vặn 24 giờ. Nhấp môi bây giờ đúng một ngày sau mới phát tác. Điều này dẫn đến một hệ quả chí mạng là chúng ta không thể thử từng chai một, đợi xem chuột có chết không rồi mới thử tiếp. Ta không có thời gian cho việc đó. Ta chỉ có duy nhất một cơ hội, một lượt thử đồng loạt ngay tại khoảnh khắc này. Và đây là tất cả tài sản mà nhà vua giao phó đúng 10 con chuột thử nghiệm nhỏ bé. 10 sinh mạng đổi lấy sự an toàn cho toàn bộ vương quốc 1.000 chai rượu, nhưng chỉ có 10 con chuột và một lần thử duy nhất. Bài toán tưởng chừng như đã đi vào ngõ cụt. Đứng trước bài toán này, lối tư duy tuyến tính đầu tiên nảy lên trong đầu chúng ta là gì? Đó là phép thử 1-1, cứ một con chuột, ta cho nếm thử một chai rượu rất trực quan và chắc chắn. Thế nhưng hãy nhìn vào thực tế nguồn lực. Với cách làm này, 10 con chuột chỉ giúp ta kiểm chứng được đúng 10 chai rượu. 990 chai còn lại vẫn chìm trong bóng tối. Sự đánh đổi này hoàn toàn vô nghĩa. Vậy, ta sẽ nâng cấp chiến thuật, đó là uống gộp. Nếu ta chia 1.000 chai thành 10 nhóm, mỗi nhóm 100 chai, và cho một con chuột uống một giọt từ mỗi chai trong nhóm đó thì sao? Nghe có vẻ hợp lý, giả sử sau 24 giờ, con chuột số 1 chết. Ta biết chắc chắn chai độc nằm trong nhóm 100 chai đầu tiên. Nhưng thưa các bạn, hãy nhớ lại luật chơi cốt lõi, đó là ta chỉ có đúng một lượt thử duy nhất. Thời gian đã cạn kiệt, ta không thể lấy thêm chuột để thử lại nhóm 100 chai kia vào ngày hôm sau. Khối lượng công việc thì khổng lồ, mà tài nguyên và thời gian lại bị khóa chặt. Lối tư duy chia đẩy trị thông thường chính thức thất bại. Chúng ta cần một cú nhảy vọt về mặt nhận thức. Khi mọi lối mòn tư duy đều dẫn đến ngõ cụt, đó là lúc chúng ta cần một góc nhìn khác. Thay vì hỏi, con chuột này phải uống bao nhiêu chai rượu, hãy đảo ngược vấn đề và hỏi rằng, chai rượu số X này sẽ được định danh bởi những con chuột nào? Mấu chốt nằm ở đây này, mỗi chai rượu trong số 1.000 chai sẽ không còn là những vật thể riêng lẻ vô danh. Chúng ta sẽ cấp cho mỗi chai một địa chỉ duy nhất, một chữ ký định danh không thể nhầm lẫn, và chữ ký đó được tạo nên từ chính trạng thái của 10 con chuột. Hãy tưởng tượng 10 con chuột giống như 10 bóng đèn hay 10 công tắc điện. Mỗi con chỉ có 2 trạng thái sống hoặc chết, bật hoặc tắt, 0 hoặc 1. Chính sự kết hợp của 10 công tắc này sẽ tạo ra một hệ thống mã hóa đủ sức bao phủ toàn bộ 1.000 chai rượu. Chúng ta không tìm chai độc bằng cách thử sai. Chúng ta tìm nó bằng cách giải mã địa chỉ mà nó để lại sau 24 giờ. Chào mừng bạn đến với thế giới của nhị phân. Để nắm bắt được quyền năng này, chúng ta cần hiểu ngôn ngữ nguyên thủy nhất của máy tính, đó là hệ nhị phân. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta sử dụng hệ thập phân với 10 chữ số từ 0 đến 9. Nhưng máy tính và 10 con chuột của chúng ta trong bài toán này chỉ hoạt động dựa trên 2 trạng thái duy nhất, đó là 0 và 1. Cấu trúc của hệ nhị phân vô cùng đơn giản nhưng lại bao trùm cả một không gian vô tận. Hãy vẽ ra một dải các ô trống, tính từ phải sang trái. Ô đầu tiên ngoài cùng bên phải, ta gọi là bit số 0, mang giá trị toán học là 2 mũ 0, tức là 1. Ô tiếp theo dịch sang trái là bit số 1, mang giá trị 2 mũ 1, tức là 2. Tiếp đến là 2 mũ 2 bằng 4, 2 mũ 3 bằng 8. Quy luật đã lộ diện, cứ mỗi lần dịch sang trái một ô, giá trị sẽ được nhân đôi một cách hoàn hảo. Chuỗi lũy thừa này tiếp tục tăng lên 16, 32, 64, 128, 256 và ô cuối cùng bit số 9 mang giá trị 512. Bằng cách gán 10 con chuột vào đúng 10 vị trí quyền lực này, chúng ta đang chế tạo ra một cỗ máy đếm sinh học. Bây giờ hãy ghép nối tất cả lại với nhau. Chúng ta có 10 vị trí tương ứng với 10 con chuột.
Mỗi một vị trí mang trong mình hai khả năng, đó là hoặc là 0, hoặc là 1. Theo nguyên lý nhân trong toán học tổ hợp, tổng số trạng thái mà 10 con chuột này có thể tạo ra sẽ là 2 x 2 x 2, lặp lại 10 lần. Hãy nói một cách ngắn gọn, đó là 2 lũy thừa 10. Và 2 lũy thừa 10 bằng bao nhiêu? Chính xác là 1024. 1024 trạng thái độc lập. Khớp con số này với bài toán ban đầu, chúng ta chợt nhận ra một sự sắp đặt hoàn hảo của tạo hóa. Đó là 1024 lớn hơn 1000. Điều này có nghĩa là chỉ với 10 con chuột bé nhỏ, hệ nhị phân cung cấp cho chúng ta đủ không gian để tạo ra một chữ ký định danh duy nhất cho toàn bộ 1000 chai rượu trên bàn tiệc. Và thậm chí vẫn còn dư ra 24 mã dự phòng. Lời giải đã nằm trọn trong tay nhà vua. Với 1024 trạng thái nhị phân trong tay, công việc tiếp theo của chúng ta là gắn nhãn cho toàn bộ 1000 chai rượu trên bàn tiệc. Hãy tưởng tượng, chúng ta xếp 1000 chai rượu thành một hàng dài và đánh số thứ tự cho chúng từ 1 đến 1000 theo hệ thập phân quen thuộc của con người. Nhưng để hệ thống 10 con chuột có thể hiểu và xử lý được, chúng ta phải dịch những con số thập phân này sang ngôn ngữ của máy tính. Đó là hệ nhị phân 10 bit. Ví dụ chai rượu số 1 sẽ được mã hóa thành một chuỗi 10 chữ số là 0000 00001. Chai số 2 là 0000 00010. Chai số 3 là 000 00011. Cứ tiếp tục quá trình dịch thuật này, mỗi chai rượu từ số 1 đến số 1000 sẽ sở hữu một mã định danh nhị phân 10 bit hoàn toàn duy nhất, không bao giờ trùng lặp. Chai cuối cùng, chai số 1000 sẽ mang mã định danh 1111101000. Quá trình số hóa hoàn tất. Giờ đây, mỗi vật thể vô tri đã mang trên mình một chữ ký định mệnh. Chúng ta đã mã hóa thành công 1000 chai rượu thành các chữ ký nhị phân 10 bit. Nhưng làm thế nào để giải mã chúng trong thực tế đây? Đây chính là lúc 10 con chuột của nhà vua thực sự bước vào cuộc chơi. Hãy triệu tập 10 con chuột và xếp chúng thành một hàng ngang hàng chỉnh tề. Kể từ khoảnh khắc này, chúng không còn là những sinh vật thử nghiệm ngẫu nhiên nữa. Hãy coi chúng là 10 cảm biến sinh học độc lập. Tương tự như trật tự của hệ nhị phân, chúng ta sẽ đánh số thứ tự cho lũ chuột từ phải sang trái. Con chuột đứng ngoài cùng bên phải là chuột số 0, phụ trách theo dõi bit số 0. Tiếp theo là chuột số 1 phụ trách bit số 1. Cứ thế lùi dần về bên trái cho đến con cuối cùng, con chuột số 9 phụ trách bit số 9. Mỗi một con chuột giờ đây đã bị khóa chặt trách nhiệm vào một vị trí bit duy nhất của bất kỳ chai rượu nào. Một hệ thống giải mã sống đã chính thức được thiết lập. Hệ thống định vị đã sẵn sàng và giờ là lúc thiết lập quy luật vận hành cốt lõi. Đó là quy luật uống rượu. Quy luật này cực kỳ đơn giản nhưng lại là chìa khóa giải quyết toàn bộ bài toán. Một con chuột phụ trách một vị trí bit cụ thể sẽ nhấp đúng một giọt rượu từ một chai bất kỳ. Khi và chỉ khi mã định danh nhị phân của chai, rượu đó có chứa số 1 nằm đúng tại vị trí bit mà con chuột đang phụ trách. Ngược lại, nếu vị trí bit đó là số 0, con chuột sẽ hoàn toàn bỏ qua chai rượu này. Nói một cách toán học đó là con chuột thứ y sẽ uống chai rượu x nếu bit thứ y của x bằng 1. Đây chính là phép chiếu hoàn hảo giữa không gian vật lý và không gian số. Lũ chuột không còn uống ngẫu nhiên hay uống theo cảm tính nữa. Kể từ giây phút này, chúng đang thực thi một thuật toán hoàn hảo và tuyệt đối chính xác. Trăm nghe không bằng một thấy. Hãy cùng xem thuật toán này hoạt động trong thực tế với một ví dụ cụ thể. Lấy chai rượu số 6 ra nào. Khi chai số 6 được đưa lên bàn thử nghiệm, hệ thống sẽ ngay lập tức phân tích nó. Về mặt toán học, 6 được phân tách thành 4 cộng 2, tương đương với 2 lũy thừa 2 cộng 2 lũy thừa 1. Chuyển đổi thành mã nhị phân 10 bit, ta có chuỗi là 0000000110. Hãy nhìn kỹ vào chuỗi mã này. Quét từ phải sang trái, ta thấy chỉ có đúng 2 vị trí mang giá trị 1, đó là bit số 1 và bit số 2. Ngay lập tức, thuật toán sẽ thiết lập luồng dữ liệu, kích hoạt chuột số 1 và chuột số 2. Ánh sáng truyền dẫn, và chỉ đúng 2 con chuột này sẽ tiến lên nhấp một giọt rượu từ chai số 6. 8 con chuột còn lại hoàn toàn chìm trong bóng tối và không hề can thiệp. Phép thử đầu tiên đã được thực thi một cách chính xác tuyệt đối. Để củng cố niềm tin vào hệ thống, hãy đẩy độ khó lên với một con số ngẫu nhiên. Lấy chai số 137 xem sao. Vẫn với tốc độ xử lý tính bằng mili-giây, hệ thống phân rã 137 thành 128 cộng 8 cộng 1. Chuyển đổi sang hệ cơ số 2, ta có chuỗi định danh là 0010001001. Lần này, ánh sáng chỉ điểm 3 vị trí, đó là bit số 0, bit số 3 và bit số 7. Ngay lập tức, luồng dữ liệu được truyền đi. Chuột số 0, chuột số 3 và chuột số 7 đồng loạt được kích hoạt tiến lên nhấp rượu. 7 con chuột còn lại vẫn đứng yên hoàn toàn trong bóng tối. Bạn thấy đấy, cho dù là chai số 1, chai số 137 hay chai số 999,
Thuật toán này luôn vạch ra một mệnh lệnh chính xác tuyệt đối mà không có sự chồng chéo. Cứ như vậy, lặp lại quy trình này, toàn bộ 1000 chai rượu đã được 10 con chuột nếm thử xong xuôi chỉ trong chốc lát. Khi giọt rượu cuối cùng được nhấp môi, thuật toán đã được nạp trọn vẹn. Mọi cánh cửa cung điện đóng sầm lại, nhưng chỗ cho khoảng thời gian chờ đợi tàn khốc nhất, đó là đêm phán xét. 24 giờ đồng hồ sinh tử bắt đầu đếm ngược. Trong bóng tối tĩnh lặng, chất độc không màu, không mùi đang âm thầm luân chuyển trong huyết quản của những con chuột đã chạm môi vào chai rượu mang tử thần. Chúng ta không thể can thiệp, không thể dừng lại, cũng không thể đảo ngược quá trình này. Dưới góc nhìn của một kỹ sư hệ thống, đây chính là quá trình compile and run của một cỗ máy sinh học. Dữ liệu đã được nhập và các cảm biến đang tự động xử lý để kết xuất đầu ra. Thời gian trôi đi, ranh giới giữa sống và chết dần trở nên rõ ràng. Khi chiếc kim đồng hồ hoàn tất vòng quay cuối cùng, bình minh sẽ mang theo chuỗi mã khóa giải cứu cả vương quốc. Bình minh của ngày thứ 2 đã lên. Đây là thời khắc nhà vua thu thập kết quả. Đầu ra của hệ thống này không được in trên giấy hay hiển thị qua màn hình máy tính, mà được kết xuất thông qua chính trạng thái sinh học của 10 con chuột. Hãy nhìn vào hàng chuột thử nghiệm. Như một hệ quả tất yếu của thuật toán, một vài con đã gục ngã vì chất độc, trong khi những con khác vẫn bình an vô sự. Khớp với quy ước nền tảng ban đầu của chúng ta, đó là chuột chết tương đương với trạng thái bật, mang giá trị 1, chuột sống tương đương với trạng thái tắt, mang giá trị 0. Bây giờ, chúng ta chỉ việc quét trạng thái của chúng từ trái sang phải, từ bit 9 lùi dần về bit 0. Sống sống chết sống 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 chết sống sống chết. Dịch các trạng thái này thành dữ liệu số và thả chúng xuống thành một hàng ngang. Ngay lập tức, chúng ta thu được một chuỗi mã nguyên vẹn, đó là 00100101. Hệ thống đã trả về chuỗi mã của tử thần. Chuỗi mã 00100101 đang rực sáng trước mắt chúng ta. Bước cuối cùng, thao tác decode, nghĩa là dịch ngược chuỗi định danh này về ngôn ngữ của con người. Hãy đối chiếu lại các vị trí mang giá trị 1 với trọng số của hệ nhị phân. Bit số 0 đang bật, mang giá trị 1. Bit số 3 đang bật, mang giá trị tương đương 8. Và bit số 7 đang bật, mang giá trị 128. Thực hiện phép cộng đơn giản, lấy 128 cộng 8 cộng 1, con số cuối cùng hiện ra chính xác là 137. Ngay lập tức, giữa hàng ngàn chai rượu đang chìm trong bóng tối, một luồng ánh sáng phán quyết chiếu thẳng xuống vị trí của chai rượu mang số báo danh 137. Độc dược đã bị vạch trần bằng sức mạnh vô song của hệ nhị phân. Nhà vua đã giải quyết triệt để bài toán tưởng chừng như bất khả thi. 1000 chai rượu, 10 con chuột và chỉ đúng một lần thử duy nhất. Ánh sáng của kiến trúc hệ thống đã chiến thắng sự giới hạn của không gian và thời gian. Một cú chiếu tướng toán học hoàn hảo. Bài toán 1000 chai rượu và 10 con chuột không chỉ là một câu đố trí tuệ, mà nó còn là hình ảnh phản chiếu của cách mà toàn bộ thế giới số đang vận hành. Việc dùng 10 con chuột để định danh 1000 chai rượu chính là bản chất của addressing. Đó là cách máy tính quản lý địa chỉ bộ nhớ. Mỗi bit dữ liệu bạn thêm vào không chỉ cộng thêm 1, mà nó nhân đôi khả năng lưu trữ của hệ thống. Đó là lý do tại sao chỉ với 32 bit hoặc 64 bit, máy tính có thể quản lý được những không gian dữ liệu khổng lồ lên đến hàng tỷ gigabyte. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi trong hành trình giải mã kiến trúc hệ thống ngày hôm nay nha. Hy vọng bài toán này sẽ giúp bạn có những góc nhìn mới sắc bén hơn khi đối mặt với các bài toán tối ưu trong lập trình. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài giảng thuật toán chuyên sâu tiếp theo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.